là một câu chuyện đơn giản. Lỗ Bangkok chỉ bị đánh bại duy nhất một lần cho tới thời điểm hiện tại. Thầy trò Carlo Ancelotti luôn thể hiện bản lĩnh trong mọi hoàn cảnh. Trong mùa giải mà Karim Benzema ra đi thì Jude Bellingham đã đến để truyền cảm hứng cho Real Madrid. Đội bóng thành đội bóng Hoàng gia Tây Ban Nha đã đánh bại kỳ phùng địch thủ Barca ở 3/3 lần ở El Clasico. Trên mọi đấu trường, họ đã giành siêu cúp Tây Ban Nha. Họ đã giành siêu cúp Tây Ban Nha. Giữa tuần tới, nước Bangkok sẽ có cơ hội trước Bayern Munich trên sân nhà để vào chung kết Champions League, tức là họ có nguyên cơ hội giành cú ăn ba mùa này. Trước khi đón siêu sao bên, Kylian Mbappé cùng tài năng trẻ Endrick về sân Bernabeu, và công đầu sẽ thuộc về bố già Ancelotti. Chỉ 12 tháng trước, mọi thứ hoàn toàn khác. Áp lực đổ xuống Gallardo khi Barca vô địch La Liga. Man City loại lốp Bangkok ra khỏi Champions League. Big Ben chia tay sân Bernabeu. Hàng loạt thách thức ở phía trước. Vậy làm thế nào mà Ancelotti đã thay đổi được mọi thứ, biến những thành công đến những bất lợi thành động lực? Vào mùa 2023 của lỗ Bangkok bắt đầu theo một cách tồi tệ nhất có thể, bằng một cuộc khủng hoảng nhân sự vì chấn thương của hàng loạt trụ cột. 2 ngày trước trận khai mạc La Liga với chuyến lòng khách tới Bilbao, thủ môn số 1 Courtois đã phải nghỉ thi đấu vì tổn thương dây chằng chéo và phải phẫu thuật, sau khi tới lượt trung vệ Eder Militao phải tập tễnh rời sân vì chấn thương tương tự trong trận đấu trên sân San Mamés. Real đã hành động dứt khoát để tìm người thay thế Courtois, mượn Kepa từ Chelsea, nhưng sau những màn trình diễn thiếu thuyết phục của Kepa, Gallardo đẩy thủ môn này lên băng ghế dự bị, mạnh dạn sử dụng Lunin. Và phần còn lại của câu chuyện thì chúng ta đều thấy rõ. Nhưng thủ thành 25 tuổi, người Ukraine không phải nhân vật duy nhất tỏa sáng trong bối cảnh đầy thử thách. Giá trị của Antonio Rudiger đã tăng lên đáng kể trong mùa giải mà anh khẳng định mình là một thủ lĩnh thực sự ở hàng phòng ngự. Đặc biệt là sau David Alaba cũng gia nhập danh sách chấn thương đầu gối vào tháng 12 2023, và lớp Bangkok đã không tăng cường nhân lực. Thay vào đó, Ancelotti dựa vào đội trưởng Nacho Fernandez cũng như tiền vệ Tchouaméni khi cần thiết. Vào ngày 11 tháng 2, Tyrion tiếp đón Gizzola đang có phong độ cực kỳ ấn tượng và đang có những điểm vươn lên dẫn đầu bảng xếp hạng. Khi ấy, Rudiger gặp vấn đề về cơn kheo. Hàng phòng ngự được Gallardo bố trí gồm Lucas Vazquez ở vị trí hậu vệ phải, Dani Carvajal và Tchouaméni đá trung vệ, và chỉ có Fernand Mendy ở vị trí sở trường biên trái. Họ thắng 4-0 để thuyết phục, như chưa hề có bất cứ sự sứt mẻ nào về lực lượng. Sự linh hoạt và sức mạnh về chiều thâu và sự tập trung tối đa của đội hình đã góp phần lớn vào chức vô địch La Liga mùa này. Khả năng sáng tạo và phản ứng của Atletico cũng vậy.